Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, The Sweet Hereafter là một bộ phim chính kịch năm 1997 của Canada do Adam Ewan viết kịch bản và đạo diễn. Với sự tham gia của các diễn viên Ian Holm, Sarah Polley và Brooke Greenwood, bộ phim được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của Russell Banks, với nội dung kể về một vụ tai nạn xe buýt học đường ở một thị trấn nhỏ khiến nhiều trẻ em thiệt mạng, và một loạt hành động diễn ra sau vụ kiện gắn với các vấn đề cá nhân và gia đình gây chia rẽ trong cộng đồng. Mặc dù bộ phim không thành công về mặt phòng vé, nhưng nó được giới phê bình đánh giá cao và giành được nhiều giải thưởng cao quý. Tại thị trấn nhỏ Camden, British Columbia, một chiếc xe buýt chở học sinh va phải một mảng băng, chạy qua rào chắn và lao xuống hồ, khiến 14 trẻ em thiệt mạng. Hình ảnh chiếc xe buýt màu vàng biến mất trong hồ băng phủ bên đường xuất hiện khoảng 1 giờ đồng hồ, và câu chuyện chuyển từ diễn biến trước tai nạn sang đến 2 năm sau vụ tai nạn trên một chuyến máy bay. Trong đó, một luật sư ngoại ô, Mitchell Seven, đang kể cho ai đó nghe câu chuyện thảm hại cuộc đời của Joe, con gái ông, người liên tục gọi điện cho ông ta trên điện thoại di động của mình trong suốt câu chuyện, và mục đích vụ kiện mà ông đang theo đuổi. Hóa ra Seven đang tiếp cận những bậc cha mẹ đau buồn, thuyết phục họ cùng với lái xe buýt Dolores Briscoe nộp đơn kiện chống lại chính quyền thành phố và hãng xe buýt, và bất kỳ ai khác có thể bị buộc phải trả tiền cho những thiệt hại, vì ông cho rằng tai nạn xảy ra là kết quả của sự cẩu thả trong việc xây dựng hàng rào hoặc xe buýt. Billy Angel, một phụ huynh cũng mất con trong vụ tai nạn, không tin tưởng Steven và gây áp lực buộc Sam phải hủy bỏ vụ án vì anh ta đang ngoại tình với Risa, vợ của chủ một nhà nghỉ. Nhưng vụ án phụ thuộc vào một số ít nhân chứng còn sống sót, trong đó có Nico Banner, một thanh niên 15 tuổi, bị liệt từ thắt lưng trở xuống do hậu quả của vụ tai nạn. Trước khi vụ tai nạn xảy ra, Nicole là một nhạc sĩ đầy tham vọng. Cô cũng có quan hệ tình cảm với người cha tóc dài của mình, Sam, người luôn mong muốn cô trở thành một ngôi sao nhạc rock. Nicole nghe lỏm được cuộc tranh cãi giữa Billy và Sam, và mối quan hệ của họ dẫn đến kết cục cuối của bộ phim. Trong đó, cô gái cuối cùng phá hủy vụ án của Steven bằng cách đổ lỗi cho tài xế xe buýt của trường vì đã chạy quá tốc độ trên một con đường núi băng giá. Steven và Sam biết cô ấy đang nói dối, nhưng không thể làm gì. 2 năm sau, Steven thấy Dolores đang làm tài xế xe buýt ở một thành phố khác. Đây thật sự là một bộ phim rất hay. Nó như một lời than thở không nguôi cho thân phận con người. Nó không nói về bi kịch của cái chết, mà là về nỗi đau khi sống sót. Nỗi đau của các bậc cha mẹ mất con không bao giờ lấy lại được. Nỗi ám ảnh của tài xế xe buýt khi phải sống mãi với những gì đã xảy ra. Vụ kiện cáo mà Mitchell thuyết phục các bậc phụ huynh theo đuổi sẽ mở ra những vết thương cũ và bí mật giữa các cá nhân và gia đình trong thị trấn. Mitchell chứng tỏ mình là một nhân vật thông cảm, mặc dù ảnh hưởng của anh ta là tiêu cực. Nếu như anh ta thắng, anh ta sẽ nhận được 1/3 số tiền thu được từ vụ kiện này. Anh ta muốn thay mặt gia đình các nạn nhân để nói lên sự tức giận của họ, và cũng là cơn thịnh nộ của chính anh ta đối với chứng nghiện ma túy của con gái mình. Anh ta tin rằng bi kịch của chính anh ta đã tạo nên mối liên kết tình cảm giữa anh ta và người dân nơi đây. Tuy nhiên, điều mà anh ta không thể thấy là mục tiêu riêng tư của anh ta đang xé toạc cấu trúc của cộng đồng địa phương. Điều này làm cho người xem đặt ra một câu hỏi rằng vị luật sư này thực ra là một kẻ tham lam hay một kẻ hành hương của những nỗi đau. Một vấn đề lớn khác trong The Sweet Hereafter là sự phức tạp không cần thiết của mối quan hệ loạn luân. Vấn đề phức tạp cũng giống như câu chuyện đầy bức xúc của Steven và con gái của anh ta không gây được sự đồng cảm. Mối quan hệ loạn luân của Nicole với cha cô không thể khiến người xem cảm động. Lời nói dối của Nicole bằng cách nào đó là một điều tốt vì nó giúp ngăn cha cô nhận được một khoản dàn xếp từ vụ kiện tập thể của Steven. Nhưng trên thực tế, tất cả những lời nói dối đã khiến Nicole trở nên tồi tệ như những người dân thị trấn tham lam còn lại, vì cô ấy đã đổ lỗi cho một người phụ nữ vô tội về tai nạn. Tuy nhiên, sau tất cả, bộ phim tỏa sáng một tia hy vọng cho những điều ngọt ngào sau này. Không chỉ là thế giới bên kia yên bình, đó còn là tương lai, hòa bình, sự tiếp nối của cuộc sống. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.